Nắng xin chào các bạn. Rất là vui khi gặp lại các bạn ở video này. Hôm nay, Nắng sẽ chia sẻ đến các bạn cách làm món bánh chuối hấp dẻo, mềm, có cái vị ngọt thanh, béo béo của nước cốt dừa, đưa hương lá dứa, rất là kích thích vị giác thèm ăn. Các bạn hãy theo dõi tiếp video này để cùng chia sẻ cách làm với mình nhé. Ở đây để làm món bánh chuối hấp này, mình cần chuẩn bị 170g bột năng, 40g bột gạo, 90g đường cát trắng, 160ml nước lá dứa, 80ml nước cốt dừa, 1/2 muỗng cà phê muối, 1 ống hương vani nè, và 600g chuối xiêm chín rụt. Bây giờ mình bắt đầu nhé. Trước tiên mình sẽ đem cắt lát hết cái phần chuối này. Mình cắt lát thì cái bánh chuối hấp của mình trông sẽ đẹp hơn. Mình sử dụng chuối xiêm chín rụt là để cho cái món bánh chuối hấp của mình được ngọt tự nhiên nè. Xong rồi, mình ốp hết 90g đường vào trong chuối luôn. Cùng với 1 ống hương vani để làm cho bánh của mình được thơm hơn. Và 1/2 muỗng cà phê muối. Mình trộn đều lên nhé, để cho chuối của mình được ngấm đều gia vị nè. Mình trộn như thế này là được rồi, mình để đây. Kế tiếp, mình sẽ đi pha bột cho cái món bánh chuối này. Trước tiên, mình cần phải làm nóng nước lá dứa và nước cốt dừa. Để khi mình pha bột đó, thì nước của mình ấm sẽ giúp cho bột của mình nở ra một phần trước. Để khi mình hấp bánh thì bánh của mình sẽ không có bị lắng cặn bột. Mình không có cần phải nấu sôi lên nha. Nước của mình đã được làm nóng xong rồi. Bây giờ mình sẽ đi pha bột. Mình chia bột gạo này ra làm 3 phần bằng nhau. Bột năng cũng vậy. Rồi mình cho 2 phần bột gạo vào trong cái thao này, cùng với 2 phần bột năng. Rồi 2 cái phần bột còn lại mình sẽ trộn vào nhau, cho vào chung một cái tô như thế này. Vậy là mình đã chuẩn bị xong 2 phần bột cho 2 màu khác nhau rồi. Mình sẽ cho 160ml nước lá dứa vào trong cái thao to này. Mình vừa cho nước vào, vừa trộn đều tay để cho bột của mình được dễ dàng tan vào trong nước. Cùng với 80ml nước cốt dừa, mình cho vào chỗ bột nhỏ luôn và trộn đều lên để cho bột của mình được tan đều vào trong nước nè. Bột của mình đã chuẩn bị xong rồi. Bây giờ mình quay trở lại với cái tô chuối. Chuối của mình lúc này đã được ngấm đều đường và chảy mật ra rất là ngon. Rồi mình cho chuối vào bột luôn. Mình cho 1 phần chuối vào cái tô nhỏ thì sẽ cho 2 phần chuối vào cái phần thau lớn nha. Mình trộn đều lên để cho chuối của mình được trộn đều vào trong bột. Vậy là phần bột bánh chuối của mình đã được chuẩn bị xong rồi. Lúc này mình sẽ cho nước sôi đã được đun sẵn vào trong cái nồi hấp để mình chuẩn bị cho nhanh. Mình đậy nắp lại luôn và để đây để cho cái nồi hấp của mình được nóng đều lên nè. Xong rồi, mình sẽ thoa một cái lớp dầu mỏng vào trong cái khuôn làm bánh này. Để khi mình hấp bánh xong á, bánh của mình sẽ ít bị dính vào trong khuôn. Mình lần lượt cho 2 cái màu bột chuối của mình vào. Mình kéo sơ những lát chuối ra để cho chuối của mình nằm ngay ngắn hơn. Thì khi hấp xong, bánh của mình trông cũng sẽ đẹp hơn. Vậy là cái khuôn bánh chuối hấp với 2 màu lá dứa, nước cốt dừa xen lẫn vào nhau như thế này đã xong. Bây giờ mình cho cái khuôn bánh này vào cái nồi hấp luôn. Và hấp khoảng 25 phút.
Hết thời gian, mình kiểm tra xem bánh của mình đã chín chưa bằng cách mình dùng một cái cây tăm và xăm vào như thế này. Nếu mà cây tăm của mình không có bị dính bột nhiều thì có nghĩa là bột của mình đạt, ít dính và bánh cũng đã chín rồi. Bây giờ mình cho bánh ra luôn và để cho thật nguội thì mới gỡ bánh ra được. Mình tiếp tục với cái khuôn bánh thứ hai. Cái khuôn bánh thứ hai này mình sẽ làm 2 lớp. Mình sẽ cho một lớp màu nào vào trước cũng được. Rồi mình hấp cho khoảng 5 phút. Hết 5 phút, mình lấy cái khuôn ra và cho hết cái màu bánh còn lại vào. Cái bánh thứ hai này sẽ mỏng hơn cái bánh thứ nhất vì bột còn lại khá là ít. Cho nên mình chỉ cần hấp thêm khoảng 15 phút là cái bánh này cũng sẽ chín. Hết thời gian, mình lấy cái khuôn bánh ra và để cho thật nguội. Trong lúc chờ bánh nguội thì mình sẽ đi nấu nước cốt dừa. Mình cho vào một cái nồi nhỏ khoảng 250ml nước cốt dừa cùng với một xíu xêu muối và 2 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê bột năng. Rồi mình trộn đều lên cho bột của mình được hòa tan vào trong nước. Xong mình bật bếp lên và nấu cho nước cốt dừa của mình sôi lên. Khi nước cốt dừa của mình sôi nhẹ lên như thế này thì mình sẽ khuấy đều cho đến khi nước cốt dừa của mình kẹo nhẹ lại. Nước cốt dừa của mình kẹo nhẹ lại như thế này là được. Mình tắt bếp và cho nước cốt dừa của mình ra để cho mau nguội nè. Khi bánh chuối của mình đã nguội hẳn rồi thì mình sẽ dùng một cái cây tăm. Mình tách cái hông bánh ra như thế này. Mình dùng một cái bao tay thực phẩm đẩy nhẹ cái phần đáy bánh và lấy bánh ra rất là dễ. Cái bánh chuối hấp có những lát chuối nổi lên trên trông rất là bắt mắt, mà lại có cái độ mềm dẻo như thế này thì khi ăn sẽ rất là ngon. Và đây là cái bánh thứ nhất, mình làm trông dày hơn nè. Để mình cắt bánh ra xem bánh của mình như thế nào. Bạn xem này, những lát chuối của mình xen lẫn vào trong cái bột bánh, trông cũng khá là hấp dẫn nè. Như vậy, mình đã hoàn thành xong món bánh chuối hấp rất là vừa ăn. Khi ăn, bạn sẽ cảm nhận được ngay cái vị ngọt thanh, béo béo của nước cốt dừa, đưa hương lá dứa, rất là hấp dẫn. Lúc ăn, mình sẽ ăn kèm với thật nhiều nước cốt dừa, kèm với một ít đậu phộng rang thì sẽ rất là kích thích vị giác thèm ăn. Món bánh chuối hấp với công thức này được làm rất là dễ. Nếu nhà bạn có chuối xiêm rụt thì hãy tận dụng để làm thử một lần. Nếu bạn yêu quý cách làm món ăn của mình thì hãy tặng mình một like, một đăng ký và một chia sẻ để mình có thêm động lực cho ra thêm nhiều video thú vị hơn nhé. Mình cũng xin kết thúc video tại đây. Chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn lần sau.